hai là về cái vị trí là đầu tiên. Ở sau phúc mạc chẳng hạn mà thấy đầy nhầy chắc là sarcoma mở, ví dụ như vậy. Thứ hai là kích thước, và thứ ba là cái tiến triển nhanh hay chậm. Vừa mới được hơn tháng trời có tướng rồi thì là tiền chứ rồi. Cái này có em có cách đây 8 năm, 10 năm, bây giờ nó hơi vướng ở thẩm mỹ thì chắc là đến đâu, ví dụ như vậy. Il faut un prélèvement représentatif. Donc on peut avoir soit une biopsie chirurgicale, soit une microbiopsie, soit alors une pièce de résection. Et là, il y aura le problème de l'échantillonnage. Về vấn đề bệnh phẩm thì chúng ta hoặc là chúng ta sinh thiết nhỏ, hoặc là sinh thiết mở, như là cái sinh thiết mở, và các cái chặn, tức là cái cách tiến hành của một cái tiêu bản. Tức là giống như chúng ta đầu tiên là check, sau đấy thì làm tiêu bản HE, nó chỉ chặn một. Chứ ui cái chưa biết sắp ngửa sao làm luôn cái xét nghiệm tiêu phân tử hay là khít là lại một phí. Alors les microbiopsies, pour nous, ça devient de plus en plus le standard. C'est-à-dire que maintenant, toute tumeur des tissus mous qui est profonde ou qui fait de plus de 5 cm a une microbiopsie. Như vậy bây giờ cái sinh thiết nhỏ hay sinh thiết phẫu thuật sinh thiết nhỏ họ bây giờ gần như là làm gọi là hàng ngày rồi. Thì là đấy là cái chỉ định. Ví dụ một cái u ở sâu mà nó độ 4-5 cm cái này chắc chắn là phải sinh thiết, chứ không thể chọc tim được rồi. Sinh thiết. Alors ça a des avantages. Ça peut se faire à titre externe, ça va vite, donc on gagne du temps, de l'argent, il y a moins de complications. Les inconvénients, c'est qu'on a moins de matériel, donc plus de risques diagnostiques. Mais il faut bien voir que des fois, qu'on prenne 1 mm² ou 1 m² de tumeur, on a le même aspect. Donc ça ne change pas forcément beaucoup les choses. En tout cas, il faut que le pathologiste ait l'habitude de ce type de prélèvement et qu'il soit prudent et qu'on travaille dans le cadre d'une équipe multidisciplinaire. C'est-à-dire que le clinicien, le radiologue ait leur mot à dire. Ça c'est important. Tất nhiên thì mà cái bé thì lợi rồi, thứ nhất là tỷ lệ mà tử vong hoặc là biến chứng thì nó ít. Thứ hai là có thể đỡ được tiền, chắc chắn là tiền nó giảm. Và thứ ba sau đó thì bắt đầu là trên cái sinh thiết bé đấy, tất nhiên là không phải là nó nhiều khi là không phải là đại diện cái u 10 cm đấy, một chút xíu đấy chưa chắc không là đại diện hết, nhưng mà có cái nhìn tổng quát. Và cuối cùng ấy, trước khi họ làm cẩn thận, giống như các cái bài trước thôi, trước khi quyết định mổ hay làm cái gì đấy chẳng hạn thì bắt đầu là hội trần đa chuyên khoa để quyết định hay là mổ hay làm cái gì. Alors qu'est-ce qu'on peut faire comme diagnostic sur une microbiopsie? On peut faire assez sûrement le diagnostic de tumeurs malignes non conjonctives, comme les lymphomes, les carcinomes et les mélanomes. Parce qu'on est aidé par la clinique et l'immunohistochimie marche très bien ici. On peut faire également le diagnostic assez souvent de lésions bénignes qui sont typiques, comme un schwannome ou un myxome. Et puis, les sarcomes de grade intermédiaire ou de haut grade. C'est plus difficile pour les sarcomes de bas grade. Với cái thủ thuật như vừa rồi đấy, thì cái thông tin lâm sàng cho phép chúng ta có thể loại được. Và đặc biệt ở đây là cái hormone miễn dịch giúp chúng ta loại được những cái u ở sâu nhưng không phải là thuộc về u liên kết, ví dụ như là u lympho hoặc là carcinoma của melanoma chẳng hạn. Thì những cái u này là hiện nay cái kháng thể rất tốt rồi, loại trừ được ngay. Thứ hai là cho xác định được chắc chắn đây là u lành tính bởi vì là cái chất của nó rất rõ ràng, rất là đẹp. Và thứ ba là xác định cho được là nó sẽ thể xác định được là một cái sarcoma mà độ ác tính trung bình hoặc độ ác tính cao, nhưng đặc biệt sarcoma độ ác tính thấp và rất khó chịu, rất khó xác định, khó phân biệt. Alors voilà un exemple. Femme de 75 ans, tumeur de l'avant-bras de 7 cm, microbiopsie, avec un aspect, un aspect de tumeur maligne à cellules rondes, monomorphe. Et là, les marqueurs, CD3, CD20 montrent qu'il s'agit d'un lymphome B. Le Ki67 montre qu'il s'agit d'un haut grade. Donc c'est un lymphome B à grande cellule, un lymphome à grande cellule de phénotype B. C'est important parce que ce n'est pas du tout le même traitement qu'un sarcome. Pas du tout. On ne va pas commencer par une chirurgie.
Như vậy ví dụ đây là một cái ví dụ thì chúng ta thấy một phụ nữ 75 tuổi có u ở cánh tay 7 cm thì chắc là nghĩ sẽ là một cái u, một cái sarcoma của mô mềm, nhưng khi chọc ra một cái khỏi ra lấy sinh chết như này, kết quả là chả đẹp như mình chủ xấu. Thế thì chọn tế bào tròn, có thể là nó sarcoma tế bào tròn, cái cùng nhộn đây chúng ta biết là CD2 và CD3 luôn đúng, và cái nít một này nó dương tính như thế này thì rất định đó là u lympho với tế bào B. Như vậy là ở dưới da thì khối là nó 7 cm, nhưng tưởng rằng đấy là u của mô mềm, hóa ra là u lympho. Alors avec une microbiopsie, il faut être prudent si on a affaire à une tumeur myxoïde qui est moyennement cellulaire, et avec les tumeurs à cellules fusiformes sans signe de malignité mais difficiles à classer. Parce qu'on peut hésiter entre un sarcome de bas grade et quelque chose de réactionnel. Ça peut être difficile. Ở một cái nữa có thể là trên cái đó, và chú ý lưu ý cho trên các cái mạch sinh thiết có thể là một cái u thoái hóa dạng nhầy mà tế bào ở mức trung bình thì không nhiều, thế thì cái này cũng xác định cũng hơi khó, rất hay gặp. Thứ hai là những u tế bào phôi ấy, mà nó có hình ảnh của nó ác tính nhưng mà lại ở mức độ thấp thôi, rất khó xếp loại nó là thuộc loại gì.